Chào các bạn, hôm nay ở bài đầu tiên của series Excel cơ bản, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách nhập và phân loại dữ liệu trong Excel. Để bắt đầu bài tập, chúng ta cần phải mở phần mềm Excel lên. Đây là biểu tượng của phần mềm Excel với màu xanh lá cây. Nếu các bạn không thấy biểu tượng của phần mềm Excel, các bạn có thể tìm kiếm tại đây. Các bạn gõ Excel thì phần mềm Excel sẽ hiện lên. Nếu các bạn không thấy phần mềm Excel hiện lên thì máy các bạn không có bộ Microsoft Office. Các bạn cần phải cài đặt bộ Microsoft Office để sử dụng phần mềm Excel. Chúng ta bắt đầu mở phần mềm Excel lên. Chúng ta chọn ô đầu tiên của phần mềm Excel thì phần mềm Excel sẽ mở ra như thế này. Trước khi chúng ta nhập dữ liệu vào, chúng ta cần phải lưu lại. Chúng ta gõ vào chọn vào File, chọn Cell or Cell S. Thì bạn chọn Cell và chúng ta chọn thư mục mà chúng ta muốn lưu lại. Mình sẽ chọn Vision, học tập, IT, Excel và mình sẽ đặt tên cho nó là doanh thu tháng 6/2018. Chúng ta Enter. Và chúng ta bắt đầu nhập dữ liệu vào. Chúng ta cũng đặt tiêu đề cho cái bảng của chúng ta là doanh thu. Mình đặt in hết đi. Doanh thu tháng 6/2018. Và ở đây chúng ta có 4 cột thì chúng ta cũng đặt tiêu đề cho 4 cột là tên sản phẩm, số lượng, trên ký, giá, tổng cộng. Thì ở đây mình thấy cái chữ nó bị phủ lên thì bị cái dữ liệu bên đây nó che lấp đi, thì chúng ta đưa chuột vô cái hàng giữa chữ A và chữ B sẽ có 2 mũi tên hiện lên. Chúng ta giữ chuột trái và kéo nó qua. Đó, thì ở đây cũng vậy, chúng ta bị mất chữ ký thì chúng ta giữ chuột trái kéo qua. Và chúng ta bắt đầu nhập tên sản phẩm vào. Ở đây thì mình lấy một ví dụ giống như là mình là một cái cửa hàng buôn bán về các loại đậu và hạt và những loại mứt, thì mình sẽ đặt tên như sau: đậu phộng sống, rồi đậu phộng nguyên vỏ, đậu phộng rang, đậu phộng rang muối. Tới hạt đi, hạt dẻ sống, hạt dẻ thôi, không sống rang đâu. Hạt điều sống, hạt điều rang muối, rang thôi, khỏi muối. Điều ra thì cũng có rang và không có rang và rang muối. Vậy ta thêm hạt điều rang muối vô. Điều rang muối. Hạt dưa, hạt hướng dương, tới loại mứt chúng ta có mứt bí, mứt hồng, mứt khoai lang, mứt khoai thôi. Gì nữa ta?
Thôi như vậy đủ rồi. Ở đây số lượng ở đây nó sẽ bị lấn qua thì các bạn cũng kéo ra chút xíu giống như hồi nãy. Số lượng ký thì các bạn ở đây là mình doanh thu trong tháng, nên các bạn có thể tưởng tượng là một tháng mình có thể bán bao nhiêu ký. Ví dụ 120 kg đi, 120 kg này 80 kg, ví dụ 36, 76, 45, 89, hạt điều 67, 55, hạt dưa này không phải mùa Tết nhưng bán ít lắm, 20 kg thôi. Mứt bí 21 thôi, mới 20 rồi, 54. Mứt hồng 64. Mứt khoai 48. Đó. Và giá là bao nhiêu? Đậu phộng sống nhiêu ta? Cho 8.000 đi, không biết nhiều ký nữa. Đậu phộng nguyên vỏ chắc bằng giá quá. Phộng rang hơn chắc mắc hơn, 12.000. Rang muối, có muối vô nữa 14.000. Biết đúng không? Hạt dẻ mắc nè, 42.000. Sorry. Hạt điều sống, hạt điều cũng mắc nha, 34.000. Điều rang 38.000. Điều rang muối 40.000. Để giá mắc quá chắc không ai mua quá, 32.000. Mứt bí 22.000. Mứt hồng 32.000. Mứt khoai 23.000. Rồi, như vậy chúng ta đã điền giá xong. Bây giờ chúng ta tới hàng tổng cộng. Thì hàng tổng cộng này chúng ta sẽ dùng công thức. Thì chúng ta sử dụng bấm phím bằng. Tổng cộng sẽ bằng giá tiền nhân với số lượng. Thì chúng ta đánh dấu bằng và chúng ta bấm vào cái giá tiền là C5, thì ở đây là C và chúng ta ở ngay hàng ngang 5 và cột C hàng 5. Chúng ta bấm vào dấu nhân là dấu sao, các bạn bấm dấu Shift và phím số 8 ra dấu sao, và chúng ta bấm vào số lượng là B5, hàng B và hàng 5 và cột B. Và chúng ta Enter, chúng ta sẽ có giá tiền. Giá tiền sẽ bằng giá của đơn vị sản phẩm nhân với số lượng trừ ra số tiền này. Ở những hàng còn lại các bạn không cần phải nhập lại công thức, các bạn chỉ để vào cái góc bên phải phía dưới có cái dấu chấm không? Hiện lên dấu cộng, các bạn giữ chuột trái kéo xuống, kéo cho tới cái hàng cuối cùng, các bạn buông ra thì cái công thức sẽ được chép lại. Thì các bạn bấm vô đây, các bạn sẽ thấy đây C11 nè, C11 với B11, B11 đây, B11 đây, C11, B11 sẽ là số tiền đây. Như vậy là chúng ta đã giải quyết xong cái hàng tổng cộng. Bây giờ chúng ta sẽ tô đậm cái khung để nhìn đẹp hơn. Bây giờ chúng ta phủ hết cái phần dữ liệu và chúng ta click phải, chúng ta chọn Format Cell và chúng ta bấm vào phần Border. Thì ở đây nó có nhiều cái kiểu khung, thì các bạn muốn nó đậm hay là nó lợt hay là nó vừa thì mình chọn cái kiểu này. Các bạn cứ bấm cái này là cái khung ngoài thôi, bấm vào khung ngoài, và các bạn muốn điền cái khung trong thì bạn bấm vô. Thì các bạn muốn cái khung ngoài nó đậm hơn, các bạn sẽ chọn ở đây và bấm vô đây, đậm hơn thì cái khung ngoài sẽ đậm hơn. Thì muốn khung trong nó lợt hơn thì các bạn bấm vậy thì sẽ thấy nó lợt hơn rất là rõ. Đó, khi chúng ta bấm vậy thì cái khung trong sẽ lợt và khung ngoài sẽ đậm. Và chúng ta muốn ngay chỗ cái tên sản phẩm, tất cả các khung ở chỗ tên sản phẩm đậm thì chúng ta chỉ tô ngay chỗ cái tiêu đề thôi, và chúng ta chọn, ta bấm OK thì cái khung ở hàng tiêu đề sẽ đậm. Và chúng ta tô đậm hàng tiêu đề, bấm vô phủ và bấm B. Và doanh thu chúng ta cũng phủ từ A cho tới D và bấm vô mạc
chúng ta cũng tô đậm và để ô chữ nó bự hơn để nhìn nó đẹp hơn. Và bây giờ chúng ta cần phân loại sản phẩm. Thì mình muốn phân loại về tên sản phẩm, hoặc là số lượng, hoặc là giá, hoặc là tổng cộng mình bán được bao nhiêu. Thì mình có thể để con chuột ngang chỗ này nè, cái nào cũng được. Các bạn bấm vô đây, thì các bạn bấm vô fill, cái chỗ hình cái phễu á, fill, các bạn bấm vô filter này, thì cái sẽ hiện cái hình mũi tên như vậy. Khi các bạn bấm vào hình mũi tên, giống như các bạn muốn chỉ nó hiện lên chữ đậu thôi, thì các bạn bấm đậu đó, và bấm OK thì nó sẽ hiện lên tất cả các loại đậu cho các bạn. Nếu các bạn muốn chọn lại, các bạn bấm chọn hết và các bạn OK thì nó sẽ quay lại chỗ cũ. Nếu bây giờ các bạn chỉ bấm loại mức thôi, các bạn chỉ muốn hiện loại mức thôi, các bạn sẽ bấm mức và bấm OK thì ở đây sẽ hiện loại mức. Và chúng ta cũng chọn hết để hiện lại. Ở đây số lượng, giống như các bạn muốn cái nào còn số lượng ít á, bấm 20, ví dụ 20 đi, cái nào còn số lượng khoảng 20 và bấm OK thì ở đây hiện lên cái này có 120 nữa. Thật ra ở đây nó có cái chọn ở đây, các bạn cứ bấm lại 20 đây. Thì những cái còn lại cũng giống như vậy, các bạn chọn hết và các bạn bấm OK. Và ở đây cái giá tiền, nếu mà mình muốn cái giá tiền của mình nó hiện cái chữ giá tiền vào trước và có những cái dấu phẩy ở đây, thì mình bấm vô cái tô đây, tô hết những cái chỗ giá tiền và tổng cộng nè, mình bấm vô cái dấu tiền ở đây thì sẽ hiện lên như vậy. Nhưng mà cái này là cái định dạng của nước ngoài nên nó sẽ có phần sen ở ngoài sau. Thì nếu các bạn không thích thì các bạn có thể phủ nó và các bạn bấm vô nút lùi. Thì đây là lùi giá trị đơn vị ngoài sau. Đó, chúng ta bấm 2 cái thì sẽ lùi mất 2 số 0 ở sau dấu chấm. Như vậy là chúng ta đã xong. Mình vẫn còn thời gian thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn hàm sum luôn. Ở đây mình sẽ thêm một ô ở đây là tổng cộng. Thì mình muốn cộng hết tất cả các sản phẩm ở đây là có bao nhiêu thì mình có thể bằng, và các bạn có thể bấm vô cái chữ formula và các bạn bấm vô auto sum là nó tự động cộng cho các bạn. Đây nó sẽ hiện lên tự động phủ luôn, tự động phủ từ trên đến dưới. Hoặc là các bạn ở đây còn một cách nữa thì các bạn bấm bằng và các bạn bấm chữ sum, các bạn mở ngoặc đóng ngoặc và các bạn để chuột vào ngay giữa đây thì các bạn phủ từ trên xuống dưới cái phần mà các bạn muốn cộng á. Sum là cái phép cộng như các bạn, cộng tất cả những giá trị mà chúng ta trong vùng mà chúng ta phủ thì chúng ta enter sẽ ra được 17 triệu. Ở đây mình cũng tô đậm lại format cell bấm OK và chúng ta cũng chọn đậm lên. Thì thế là chúng ta đã xong. Bây giờ chúng ta cần lưu lại thì các bạn có thể bấm Ctrl S hoặc là chúng ta bấm File and Save thì các bạn đã lưu lại và xong bài tập hôm nay. Quá dễ đúng không các bạn? Ở bài tập sau mình sẽ hướng dẫn cho các bạn về sum if. Nếu các bạn thích video của mình nhớ để lại subscribe cho mình nha. Cảm ơn các bạn.